Sự thật bất ngờ về Lương Sơn Bạc. Nhắc đến thủy hử của Thi Nại Am, nhiều người sẽ không xa lạ với cái tên Tống Giang, thủ lĩnh tài năng của quân đội Lương Sơn Bạc. Chính vì muốn lấy lòng triều đình mà Tống Giang dẫn các huynh đệ đi đánh quân Phương Lạp để rồi bị thương vong nặng nề. Những người còn lại cuối cùng cũng bị đám người của Thái sư Sái Kinh hạ độc. Thế nhưng đó chỉ là những tình tiết hư cấu trong chuyện. Tống Giang và quân Lương Sơn Bạc thực sự là ai? Liệu hình tượng những anh hùng trung nghĩa song toàn có tồn tại hay không? Mời các bạn cùng tìm hiểu trong video này nhé. Tống Giang là ai? Tống Giang là một nhân vật có thật trong lịch sử, sống vào năm 1119 sau công nguyên, dưới thời vua Tống Tuyên Hòa. Dù vậy, cuộc đời thật của ông chỉ được sử sách đề cập rất ít và dĩ nhiên không giàu màu sắc như màn ảnh. Ông vốn là nông dân thuộc thôn Tống Gia, xã Thủy Bảo, huyện Vận Thành, tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc. Năm 1119, triều đình nhà Tống Gia Chát nói rằng 80 vạn vùng đầm nước Lương Sơn Bạc thuộc sở hữu của triều đình, và những người kiếp sống bằng nghề đánh cá hay hái sen, cắt cỏ trên hồ đều phải nộp thuế rất nặng dựa trên kích cỡ của tàu thuyền. Nhiều nông dân và ngư dân nghèo khổ không nộp nổi khoản thuế này. Sự bất mãn tích tụ lâu dài cuối cùng đã bùng phát thành ngọn lửa. Tháng 11 năm ấy, Tống Giang dẫn đầu một nhóm ngư dân phất cờ khởi nghĩa ở Lương Sơn. 2. Quân lực hùng mạnh. Vì tính tình cương trực, lại hay giúp đỡ người dân địa phương, cuộc nổi dậy của Tống Giang nhanh chóng nhận được nhiều hưởng ứng. Triều đình nhà Tống rất lo ngại về vấn đề này, cử đại binh đi trấn áp. Dưới sự bao vây của quân triều đình đông hơn nhiều lần, quân Lương Sơn tỏ ra thiện chiến, linh hoạt. Quân đội liên tiếp tấn công Thanh Châu, Tế Châu, Bạc Châu và Vận Châu, mở rộng phạm vi hoạt động từ Sơn Đông đến khắp các vùng của Hà Bắc, kéo dài hàng trăm dặm như trốn không người. Mùa đông năm 1120, khi quân khởi nghĩa Tống Giang đang dần lớn mạnh, thủ lĩnh khởi nghĩa nông dân Chiết Giang là Phương Lạp cũng dẫn quân đi công phá Sở Châu và Tú Châu. Triều đình một lần nữa hoảng sợ. 3. Thất bại cay đắng. Chưa tung hoành được bao lâu, vào tháng 2 năm 1122, tức năm tuyên hóa đời thứ 3 Tống Huy Tông, Tống Giang trúng kế khi giao tranh với chi phủ Hải Châu, Trương Khúc Dạ. Trước đó, Tống Giang quyết định công thành theo hướng trên biển nên cho quân chiếm lấy hơn 10 chiếc thuyền lớn để chở quân lương. Nhưng gián điệp của Thúc Dạ đã dò biết kế hoạch này. Thúc Dạ lập tức chiêu mộ hơn 1.000 quân cảm tử mai phục ở gần thành. Sau đó bố trí trận địa ven biển. Thời khắc giao chiến, phục binh của Trương Khúc Dạ lao ra dùng hỏa công đốt thuyền của Tống Giang. Hai bên giao chiến kịch liệt. Cuối cùng đội thuyền của Tống Giang bị đốt cháy hết. Đường lui cũng tuyệt, tướng Tài, Lư Tuần Nghĩa bị bắt, quân lính tan rã nên Tống Giang đành chấp nhận quy hàng triều đình. 4. Triều An hay bị giết. Dù hầu hết lịch sử triều Tống như Tam Triều Bắc Minh Hội Biên, Hoàng Tống Thập Triều Cương Yếu đều chép lại rằng sau thất bại, Tống Giang chấp nhận Triều An, nhậm chức Sở Châu An Phú Sứ và được lệnh đem quân đi trấn áp nghĩa quân ở Phương Lạp. Nhưng tại vùng Hải Châu, nơi Tống Giang bị bại trận, người dân vẫn truyền tụng rằng Tống Giang hoàn toàn không đầu hàng. Ông cùng 35 người khác là hảo hán Lương Sơn đã bị Trương Thúc Dạ sát hại, mai táng ở ngôi mộ này. Đó là mộ Hảo Hán hay Hảo Hán Doanh dưới núi Bạch Hổ, nằm phía dưới tây nam cổ thành Hải Châu, cảng Liên Vân, tỉnh Tô Giang. Từ đó cũng lưu truyền bài thơ Bạch Bích Hồ Sơn Âm, Phần Điệp Thảo Mộc Thanh, Vấn Thị Thủy Gia Mộ, Lương Sơn Hảo Hán Doanh. Một luồng ý kiến khác lại nói rằng Tống Giang chưa bao giờ chấp nhận Triều An. Lý do đầu tiên là cuộc khởi nghĩa của Tống Giang xảy ra vào cuối thời Bắc Tống, trong khi chính sử sau này chép lại đều là từ nhà Nam Tống và sau này là nhà Nguyên, nên thông tin thực tế có thể bị sai lệch. Lý do thứ hai là trước cuộc khởi nghĩa Tống Giang 2 năm, có một cuộc nổi dậy khác với khoảng 500 người, và kết quả là những người đầu hàng đều bị triều đình giết chết. Tống Giang chắc chắn đã nhìn tấm gương của những người này để không lặp lại sai lầm. Vậy nên khó có chuyện Tống Giang chấp nhận đầu hàng mà có thể là bị bắt sống. Tuy nhiên, theo nhiều nhà sử học, Tống Giang đầu hàng chỉ để bảo toàn sức mạnh của mình, và sau đó ông cũng không dẫn quân đi chinh phạt Phương Lạp. Khi thời cơ đến, Tống Giang lại giấy binh, nhưng cuộc khởi nghĩa này sớm thất bại do bị Chiết Khắc Tồn đàn áp. Tống Giang và nhiều người khác bị giết. Lập luận này càng được củng cố khi các nhà khảo cổ Trung Quốc khai quật được mộ của vị tướng nhà Tống là Chiết Khả Tồn vào năm 1939 và phát hiện các tài liệu chép rằng Khả Tồn đánh bại cuộc khởi nghĩa Phương Lạp rồi mới đi trấn áp Tống Giang, coi đây là một chiến công lừng lẫy. 5. Sự thật về xào huyệt Lương Sơn Bạc. Đọc thủy hử, nhiều người có thể thắc mắc địa danh Lương Sơn Bạc có mặc trên bản đồ hay không, và vì sao nơi đây lại được chọn làm tụ điểm khởi binh. Thực tế, xào huyệt Lương Sơn Bạc nằm ở vùng phía nam huyện Thọ Xương, Vận Châu, tỉnh Sơn Đông, vốn là một hồ nhỏ. Sau, do sông Hoàng Hà nhiều lần bị vỡ đê khiến nơi đây trở thành một biển hồ rộng lớn đến mấy trăm dặm. Có thể nói, Lương Sơn Bạc sở hữu đường thủy tiện lợi, sau lách tùm. Bên trong lại có nhiều ốc đảo và nguồn tôm cá dồi dào. Cạnh hồ có núi Lương Sơn cao 197 m, với hình thế hiểm trở, hội tụ tất cả các yếu tố địa lợi. Vùng đất này đã trở thành nơi cư ngụ lý tưởng của dân đánh cá, cắt cỏ, thậm chí cả tội phạm, trộm cướp.
Hiển nhiên, Lương Sơn Bạc được chọn làm căn cứ địa của nhiều cuộc nổi dậy phản kháng triều Tống. Ngay cả sau khi Tống Giang quy hàng triều đình, Lương Sơn Bạc vẫn là nơi nông dân tụ nghĩa. Từng có ngư dân Trương Vinh nổi dậy, lập đạo thủy quân mấy trăm chiến thuyền ở đây. Sau đó, đến lượt quân Kim chọn Lương Sơn Bạc cũng là điểm phản kích và lật đổ triều Tống. Vì thế, có thể nói, anh hùng hào hán Lương Sơn Bạc hay 108 anh hùng không chỉ gói gọn là những người thuộc nhóm Tống Giang, mà là bao quát cả những người từng nổi dậy ở Lương Sơn. 6. Sự thật về 36 thiên cương và 72 địa sát hạ phàm. Đây có thể là một tin không vui đối với những ai yêu mến hình tượng của 108 vị hào hán Lương Sơn Bạc trong truyện Thủy Hử. Chính sử triều Tống ghi chép rải rác về cuộc khởi nghĩa của Tống Giang. Ngoài cái tên Tống Giang ra, thực tế không có bất cứ tên tuổi hay thân nhân 36 thiên cương, 72 địa sát nào cả. Tuy nhiên, theo các sách sử, 4 nhân vật này được cho là có thật, bao gồm Võ Tòng. Theo sách Đại Tống Tuyên Hòa Di Sự cuối Nam Tống, ông là thủ lĩnh thứ 30 của cuộc khởi nghĩa Lương Sơn tại Sơn Đông năm 1120 do Tống Giang cầm đầu. Triều đình từng treo thưởng cho ai bắt được Võ Tòng đến 10 triệu quan tiền. Số tiền này chỉ nhỏ hơn mức thưởng cho ai bắt được Tống Giang. Đại đao quan thắng. Dù thực tế có tồn tại nhưng lịch sử cuối thời Bắc Tống cho thấy người này không liên quan đến nghĩa quân Lương Sơn mà là một tướng trấn thủ thành Tế Nam thuộc vùng Sơn Đông. Ông bị sát hại khi quân Kim tiến đánh Tế Nam. Thanh diện Thú Dương Chí. Trên màn ảnh được xếp hạng đầu lĩnh thứ 17, có sao Thiên Ân Tinh chiếu mạng và mất trong trận giao tranh với quân Phương Lạp. Tuy nhiên, lịch sử ghi chép lại chưa xác nhận nguyên nhân cái chết của ông, chỉ có ghi chép nói rằng sau khi Trương Khúc dạ dẹp quân khởi nghĩa Lương Sơn, Dương Chí nhận chiêu an và được cắt cử làm tướng tiên phong trong cuộc chiến chống giặc Kim giai đoạn 1126-1127. Lãng tử Yến Thanh nhận chung một kết cục từ trong chuyện đến ngoài đời. Yến Thanh là một trong 30 thủ lĩnh của cuộc khởi nghĩa nông dân khởi đi từ Sơn Đông do Tống Giang lãnh đạo năm 1120. Sau khi nghĩa quân chấp nhận chiêu an, Yến Thanh không nhận chức quan do triều đình ban mà bỏ đi phiêu bạt giang hồ. Sau về sống ở Hà Bắc, mở lò võ, truyền dạy môn Yến Thanh quyền, chính là mê tung quyền danh chấn Trung Hoa sau này. Bạn có biết thêm thông tin gì về điều này không? Hãy comment bên dưới nhé!